chào mọi người đang xem kênh Cả Nhà Du Hí của Thanh nha. Thì hôm nay nhà Thanh sẽ đi cắt củi ở trong rừng để về cho cái lò sưởi mà Thanh sẽ xài khi mà Thanh đi cắm trại đó. Do Thanh mới mua cái lò sưởi bằng củi nên Thanh sẽ đi cắt củi. Tại vì củi ở chợ mà Thanh mua nó rất là mắc, một bó khoảng chừng 6-7 cây củi mà nó là gần 10 đồng. Thì mua củi ở tiệm thì rất là mắc nên nhà Thanh là quyết định là đi cắt củi thử. Nhưng mà hôm nay là lần đầu tiên nhà Thanh đi cắt củi nên không biết là nó sẽ thành ra như thế nào. Thì mời mọi người đi cắt với nhà Thanh rồi coi tình hình sao rồi mình sẽ tính tiếp nha. I think so. It's real life. Well, if somebody stops us and say we're trying to get to Cold Lake, this is where the GPS told us to go. And now we're spying on you by coming. Thanh đang đi trong cái khu này là cái khu quân sự ở khu vực Cold Lake đó mọi người. Người ta gào hàng gào rồi lại hết trơn à. Nhưng mà nói chung nói cái khu vực quân sự mình giờ mình chả thấy cái đơn vị nào hết. Nhưng mà có hàng rào bên đây. Restricted area. No trespassing. Ở bên đây là khu vực quân sự, còn ở bên đây là giống như là cái chỗ mà để người ta để xe đi du lịch mùa hè nè, người tàu nè. Tại vì cái thị trấn này á, là kế với một cái hồ rất là lớn ở trong tỉnh Thanh ở, thì người ta có tàu có thuyền nhiều lắm mọi người. Those two airplanes are flying so low. Three of them. Even your sister's cars there. Cái chỗ mà có mấy chiếc máy bay lúc nãy là của bên quân sự người ta làm á mọi người. Rồi hình như có ai chạy chiếc Toyota RAV4 lại đó tham quan hay gì đó. Ông xã Thanh nói em của Thanh đang ở đó đó. Em Thanh nó ở Edmonton á. Ông nói nó đang ở đó, nó đang đi du lịch ở đó. Bây giờ nhà Thanh đã tới gần chỗ cắt cây á mọi người. Nhưng mà cái đường... Ôi ra là đĩa. Nhưng mà cái đường á, nó băng không à, nó rất là trơn nên nhà Thanh đi cực kỳ chậm luôn. Vận tốc tối thiểu là tối đa là được 70 km/h. Nhưng mà nhà Thanh đi có con chó nó đi ở trên đường nè. Vận tốc tối đa là được 70 km/h. Nhưng mà nhà Thanh đi có khoảng có 40 cây à. Tại vì cái đường mọi người thấy vậy á, nhưng mà cái lớp băng ở trên nó trơn lắm nên mình đi rất là chậm. Mình sợ đi nhanh mình bị trượt. Thì bây giờ nhà Thanh chọn chỗ này để dừng lại đi vô đây đặng cắt củi nha mọi người. Cái đường này khá là vắng á, mình đậu xe ở ngoài đó. Xong rồi mình lội vô đây. Ngay đây có cái đường mòn nè, bây giờ mình lội vô đó mình kiếm cái cây nào mình cắt. Bây giờ mà mọi người đi cắt củi với nhà Thanh nha. Okay, mommy go first. Then mommy go first. You follow mommy footstep. Bây giờ Thanh đang kiếm coi có cái cây này nó bị ngã mà nó chết á, mình cắt. Tại vì mình cắt cái cây còn sống á, nó còn ướt. Mình đốt củi nó cháy không có nóng.
Mọi người nhìn tuyết nó dày nè. Ổng không có mang đôi giày đi tuyết giống như Thanh á. Ổng đi đôi giày ổng cho nó lúng ổng. Như đây nè. Nó lúng cực kỳ sâu nha mọi người. You have to choose the direction of where the tree can land, okay? Over there. So I cut from that angle? No, maybe you cut from the other angle and for it to land this way. So Winston, stay away from the direction where the tree going to land. You stand behind Daddy. Okay, I cut right here. Hmm? Is it easy to cut or hard? Not too bad. You think it's rotten inside? Nhà Thanh chọn cái cây này cắt thử coi là nó có mục chưa, tại vì lần đầu thì Thanh đi cắt có chưa có kinh nghiệm. Thay Huh? thay Tired. wait, let me see. There's a car pass by. It's on the other side. Halfway yet? I do believe so. Daddy, you have to cut more on the other side in order for it to fall this way. Okay, right now you cut more this way, so it's going to fall that way. I guess it's okay to fall that way because no branches, it's okay. Now there's two cars pass by. Yeah, I have to cut a little bit there. There's something that's sucking on the way. Mm-hmm. That's why I was cutting the sides. It's harder in the middle. But you have to do it anyway. You can't just avoid it. Woo! Can we use the saw and the axe to see it's better than this one? Yeah. Get it? What? Bây giờ Wilson nó muốn thử cắt nha mọi người. Don't break the plate, Wilson. Okay, let Daddy cut it, okay? You try it. It's hard, right? Yeah. Bây giờ nhà Thanh đổi cưa nha, đổi cái cây cưa mà nó đi dính liền với cái cây búa mà Thanh mua á. Coi nó cắt có nhanh hơn không? So I think the smaller plate is better. Wow, there's a mushroom on the tree. Có cái nấm ở trên cái cây nè mọi người. Yeah, I know. I see. Ready? Yeah. Ow! My foot! Ow! Đúng rồi, Giang không chia. You're not professional. Ouch! Oh! My ankle is broken! Silly daddy, right, Vincent? Yeah.
Nhà Thanh á, cái là nhà không có ở trong rừng sâu đâu mọi người, mới ngoài cái bìa rừng thôi. Đi vô sâu trong nữa cây cối nó rậm rạp hơn nha, mình chưa có dám đi sâu, mình chỉ cắt ghìa ghìa thôi. Somebody already covered up there. Maybe, yeah. I don't know, the dust seems a little wet. Let's just keep cutting it. I don't know. Thanh thắt mà Thanh cắt nhưng mà Thanh thấy cái bụi cưa nó ra nó hơi ẩm nên không biết là cái cây này có đốt được không nữa. It seems wet. I'm just scared we're wasting our time. Well, we already spent about 15 minutes. Poof. One tree down. The inside doesn't look too bad. Ok, cắt được một cái cây, bây giờ phải cắt nó cục ra nữa mà. Để Thanh coi coi nó khô chưa nữa, tại nếu nó chưa khô là mình đốt nó không có cháy. Now I'm going to cut. Đây là thành quả sau gần 1 tiếng mấy đồng hồ cắt cây của nhà Thanh. Thì Thanh kết luận là khi mình đi cắt cây á, mình cần phải một cây cưa máy. Tại vì cưa tay, cưa một hồi là muốn rụng cái tay luôn. Mà vẫn chưa được như ông Dân á. Rồi với lại Thanh về nhà Thanh cần phải tìm hiểu thêm á là cái cây nhìn nó như thế nào thì mình cắt được. Tại vì những cái cây mà nhà Thanh cắt á, nhìn nó giống như là nó chết rất là lâu rồi mọi người, nhưng mà khi cắt ra nó vẫn còn rất là ẩm nên mình đốt không có được. Rồi thì cái đó là 2 cái kinh nghiệm mà nhà Thanh rút ra từ bài học hôm nay đó. Mỏi tay quá. Rồi thành quả cái chuyến đi cắt củi thử nghiệm của nhà Thanh này nha mọi người. Bây giờ đi về nha. Thanh gom mấy cây nhỏ nhỏ đặng đốt, đặng để nhóm lò á. It's not too hot, it's okay. You don't forgot anything right? Bây giờ đi về. All Okay. I brought was just a sled. Okay, let's go.
Đường rộng thênh thang chỉ có mình. Mọi người ơi, đây là thành quả hôm nay đi cắt củi của nhà Thanh nè. Mọi người nhìn cái bó củi này nha, là cái bó củi mà nhà Thanh mua á. Cái bó đó 9 đồng, mua ở Canadian Tire. Còn mấy cái củi này nè, cái cây này là củi nhà Thanh cắt nha. Còn mấy cái cây lụng dụng nhỏ nhỏ, rồi mấy cái cây củi mà đã được kẻ ra đó đó là cũng do nhà Thanh cắt luôn. Thì đó là cái số củi nhà Thanh cắt đó. Thì theo qua cái chiếc cắt củi này á, thì Thanh rút ra kết luận là Thanh nên sử dụng một cái cây cưa máy để cắt nè, rồi thì nó sẽ nhanh gọn hơn là cắt bằng cưa tay. Cắt bằng cưa tay rất là mệt. Rồi với lại Thanh phải học coi là cây củi nó nhìn như thế nào, thì có vẻ như là nó khô rồi á, thì mình có thể cắt để mà mình đốt được. Tại vì củi hôm nay nhà Thanh cắt có vẻ hơi còn ướt. Còn mấy cái cây lụng dụng lý nhí này Thanh cắt là để về để nhóm lò lên á, lúc mà mình mới bắt đầu mình đốt lò á. Thì đó là thành quả cắt củi của nhà Thanh hôm nay đó. Thì nó không có được nhiều, hy vọng là lần sau sẽ cắt được nhiều hơn. Rồi vậy là video đi cắt củi của nhà Thanh tới đây là hết rồi nha mọi người. Thanh cảm ơn rất là nhiều mọi người đã quan tâm theo dõi và ủng hộ gia đình Thanh. Nếu mọi người thích video của nhà Thanh thì nhớ nhấn like, đăng ký, chia sẻ và bình luận để giúp kênh của Thanh có lượng tương tác nhiều hơn và để ngày càng phát triển hơn nha mọi người. Thanh cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người.